trở lại với video flash review của Kia Up với chiếc Hyundai i10 2021. Đây là một mẫu xe mà tôi tin là các bạn sẽ có rất nhiều các câu hỏi đặt ra, nhưng rất tiếc là trong một cái trải nghiệm rất là nhanh của chúng tôi, chúng ta sẽ tập trung vào một số phần chính yếu của mẫu xe này thôi. Vậy điều đầu tiên tôi muốn đề cập tới Hyundai i10 2021 chính là phần động cơ. Bây giờ các bạn có một phần động cơ mà thông số ở trên giấy tờ là yếu nhất phân khúc. Nói thế nào nhỉ? Đôi khi thì tôi vẫn thường nói là chúng ta không nên quá tập trung vào những cái thông số ở trên giấy mà nên tập trung vào trải nghiệm thực tế. Và thực tế thì mẫu xe này động cơ có cải thiện những điểm tích cực so với chính thế hệ trước. Đầu tiên thì các bạn sẽ có một phần động cơ mà tôi cho rằng khi các bạn ép ga nó không có nhiều độ rung và tiếng ồn cũng thấp hơn hẳn so với chiếc i10 trước đây. Có thể là do nhà sản xuất đã tạo ra một cái phần khoang máy mà có khả năng cách âm giữa cabin và khoang máy nó tốt hơn rồi. Còn về phần hiệu năng vận hành thì với khoảng 82 mã lực, thông số về mô men xoắn cũng không phải là quá lớn. Những gì mà chúng ta có ở trên chiếc i10 2021 chính là sự mượt mà. Các bạn chỉ cần sự mượt mà thôi. Tôi cho đây là một yếu tố rất quan trọng rồi. Còn người ta sẽ không quá kỳ vọng vào những chiếc xe phân khúc A mà lại di chuyển mạnh mẽ phầm phập đâu. Mẫu xe này về cơ bản thì nó sẽ đáp ứng khá là tốt các tình huống ở trong đô thị. Và tôi cũng đánh giá rằng nhà sản xuất đã có những cái tinh chỉnh rất là hợp lý để mang tới một cái sức kéo tốt và tức thời khi mà các bạn di chuyển ở những giải vận tốc vừa vừa và có những cái pha tăng tốc không quá gắt. Điểm khác biệt ở đây khi mà các bạn muốn tìm ra sự khác biệt và đặc biệt là so sánh với động cơ mạnh của chiếc VinFast Radial, đó là khi các bạn phải di chuyển lên vận tốc rất cao và bắt đầu tăng tốc, lúc đấy thì cái mức độ í ạch của khối động cơ này nó sẽ được thể hiện. Ngoài ra đây cũng là một khối động cơ mà các bạn có thể cảm nhận được cái mức độ yếu của nó so với thân xe. Đó là khi mà các bạn có những cái pha tăng tốc hơi sâu chân, mong muốn nó thay đổi vận tốc quá nhanh. Và điều mà tôi lại vẫn phải nói tới sự tích cực của khối động cơ này, đó là chúng ta ép tua ấy, nó cũng tạo ra những cái trạng thái, những cái tiếng dội vào trong cabin, nó ù nhẹ nhẹ thôi, rất nhẹ. Các bạn phải khó tính thì mới cần than phiền về vấn đề này. Và tôi vẫn cần phải nhắc lại cái nguyên lý của mình, đó là nguyên lý đánh đổi. Các bạn mua những chiếc xe giá dưới một vài tỷ ở Việt Nam thì chắc chắn là phải đánh đổi rồi, được cái này nó mất cái kia. Động cơ thì như vậy, còn mức cho nhiên liệu thì với tôi chiếc i10 vẫn là một chiếc rất tốt. Các bạn có một mức tiêu hao mà người sử dụng xe cho gia đình cũng sẽ cảm thấy hài lòng, mà anh em chạy dịch vụ cũng sẽ vui. Đó sẽ là những cái điểm cộng nhất định rồi về phần động cơ. Điểm thứ hai mà tôi muốn đề cập ở trên mẫu xe này, có lẽ nhiều người sẽ cảm thấy hơi thừa thãi, đó là phần cảm giác lái. Lại một lần nữa tôi phải đặt ra một câu hỏi về việc là liệu các cái lứa xe khác nhau của cùng một nhà phân phối nó có thực sự là đồng nhất hay không. Vì bản thân tôi vừa có một cú sốc về mặt trải nghiệm, tức là những chiếc Hyundai Kona đầu tiên mà tôi cầm lái, quả thật là nó mang tới một cái cảm giác lái rất là cách mạng so với những gì Hyundai thể hiện trước đó. Và ngay lập tức thì chiếc Hyundai Kona mới đây mà tôi chạy, Hyundai Kona Turbo của anh bạn tôi, thì cảm giác lái thực sự là tệ. Chiếc i10 ở đây thì ngược lại, cảm giác lái rất tốt so với phân khúc này và so với những chiếc xe bình dân nói chung. Ở những chiếc xe bình dân như chiếc i10, các bạn sẽ đừng đòi hỏi những cái cảm xúc nó quá là thăng hoa, mà đơn giản là chúng ta có một cái mức độ siết căng tay, mức độ truyền đạt liên tục xuống mặt đường, thế là tốt rồi. Và i10 2021 thì có điều đó, tức là khi các bạn vào cua như này, các bạn sẽ cảm nhận được từng cái đẩy tay một đều được truyền đạt xuống mặt đường, rất dễ chịu. Và hy vọng là chúng ta sẽ vẫn tiếp tục có những chiếc Hyundai i10 sau, không phải là lứa đầu mà cảm giác thấy vẫn tốt như này. Điểm thứ ba, điểm này thực sự là đáng tiếc. Tôi kỳ vọng là phải có thay đổi cơ. Phải có thay đổi thì may ra mới cạnh tranh được với Radial, chứ không thì rất là khó. Đó là treo. Treo của i10 thực sự mà nói là đặt ở trong phân khúc xe hạng A rồi, từ trước tới nay nó vẫn luôn luôn là một kiểu treo tốt. Tốt của hạng A tức là các bạn không bị quá chòng chành, không bị quá nhao, và thế thôi. Còn chuyện nó sóc, nó hơi mệt một tí là chấp nhận được. Nhưng từ khi có Radial thì mặt bằng phân khúc bị đẩy lên một cái nấc rất cao. Và đây thì chúng ta buộc phải có những cái trạng thái mà đi nhanh rồi ăn vào những cái mố với mặt đường ấy, nó phải có những cái trạng thái gọi là nêm chặt cơ. Còn chiếc i10 thì không, các bạn sẽ vẫn bị cái kiểu nảy tưng của xe phân khúc hạng A. Điểm này thì hơi đáng tiếc thôi, tôi chỉ nói là hơi đáng tiếc khi mà người ta có thể so sánh với Radial thôi, còn không than phiền được với chiếc i10. Cũng phải xin lỗi anh em một chút, đó là quên mất không nhắc tới phần hộp số. Các bạn có cấu hình hộp số thì không có gì là thú vị ở đây cả, nhưng mà cách mà nó vận hành ấy, thì luôn khiến cho tôi cảm thấy hài lòng. Các bạn chạy những chiếc xe mà công suất không quá lớn, xe giá rẻ, động cơ nhỏ, hộp số ít cấp, tất cả những cái thứ đó thì chúng ta chỉ nên kỳ vọng vào sự mượt mà thôi, đừng mong những cái giá trị tiếp tục là
thăng hoa vui vẻ gì ở đây. Và i10 thì làm được điều đó, tức là các bạn sẽ thấy ít khi gặp phải tình huống mà cái hộp số này nó để lộ cấp hay là những cái pha lên xuống nó bị ngắt ngứ, và đó là điểm vui vẻ rồi. Và cuối cùng, trời ơi, một điểm nữa tôi cũng cảm thấy khá đáng tiếc cho chiếc xe đẹp mắt, nhiều trang bị và phải nói là cái cảm xúc ngồi bên trong khá thú vị này, đó là phần cách âm. Cách âm thì trước nay thì phân khúc hạng A cũng lại chẳng có gì mà đòi hỏi cả, tất nhiên rồi. Và có những chiếc thì siêu tệ, nó tệ đến nỗi mà cảm giác như là các bạn đang ngồi trong một chiếc xe bị thủng đáy vậy. Nhưng từ hồi có Fadil thì mọi chuyện lại khác, tức là người ta lại đòi hỏi nó phải khá khá một tí. Ở điểm này thì i10 tiếp tục chưa cải thiện. Chúng ta đi trên những cái mặt đường tương đối xấu ở trong đô thị vẫn tốc 450 rồi, các bạn đã nghe những cái tiếng rào rào khá là khó chịu rồi. Và lúc đấy thì cái hệ thống loa, kể cả là có Akamis gì đấy ở đây thì cũng không thể nào giải tỏa được cái nỗi nhức đầu của các bạn. Tổng hợp tất cả những cái quan điểm kể trên thì dường như chiếc Hyundai i10 đang thua kém chiếc VinFast Fadil khá nhiều, nhưng các bạn bình tĩnh vì chúng ta còn một phần rất quan trọng nhắc tới những điểm mà chiếc i10 lại tốt hơn hẳn cơ. Đặc biệt là trong bối cảnh bây giờ chiếc VinFast Fadil giá không còn quá tốt nữa. Các bạn mua thẳng chiếc VinFast Fadil tại thời điểm cuối tháng 9 năm 2021 thì cao hơn chiếc Hyundai i10 hatchback khá khá. Chiếc Hyundai i10 2021 thì điểm cộng đầu tiên mà các bạn có được trước đối thủ VinFast Fadil đó là đây là một chiếc xe của thế hệ mới. Còn Fadil thì rất có thể thôi sẽ sớm các bạn sẽ thấy một phiên bản nâng cấp. Điểm thứ hai đó là nó là mẫu xe có kích thước lớn hàng đầu phân khúc hiện nay. Trung cơ sở thì bé thứ nhì thôi, nhưng tổng thể thì các bạn vẫn có một mẫu xe mà đặt trong bối cảnh phân khúc hạng A nhìn rõ ràng là nó thu hút hơn, nhìn nó có vẻ đắt tiền hơn. Người Việt Nam thì luôn luôn thích xe to. Và điểm thứ ba đó là một thiết kế hiện đại, khó để có thể áp một cái quy chuẩn chung. Có lẽ mỗi người sẽ có một cái tiêu chuẩn khác nhau, nhưng rõ ràng là các bạn không thể phủ nhận được việc chiếc i10 có một cái thiết kế hiện đại bắt mắt. Và đặc biệt là nếu các bạn chạy phiên bản sedan thì phần đèn hậu cực kỳ quyến rũ. Còn tiếp bên trong thì các bạn sẽ thấy chiếc Hyundai i10 2021 có hai điểm mạnh của i10 và của Hyundai. Điểm mạnh của Hyundai đó là các bạn sẽ thấy một cái không gian bên trong rất trẻ trung, đẹp mắt, thú vị hơn. Rồi có nhiều trang bị nữa, đặc biệt là chiếc i10 2021 phiên bản hatchback ở đây có hai trang bị vượt mặt phân khúc, đó là cruise control và cảm biến áp suất lốp. Điểm mạnh thứ hai thuộc về truyền thống của chiếc i10 đó là không gian rất rộng rãi. Đây là một điểm không thể chối bỏ, đặc biệt là với những người mua xe cho gia đình. Và điểm này thì các bạn sẽ không thể độ thêm được. Và như các bạn có thể thấy đấy là tất cả các video của tôi đều sẽ luôn luôn có nguyên lý đánh đổi. Tức là các bạn sẽ không bao giờ tìm được một chiếc xe hay hơn hoàn toàn xe đối thủ. Ở đây bài toán sẽ là với bằng đấy tiền các bạn mong muốn giá trị gì và các bạn chấp nhận hy sinh giá trị gì. Nếu có một mindset rất là rõ ràng như vậy thì các bạn sẽ lựa chọn được chiếc xe phù hợp với mình, đồng thời sẽ hạnh phúc với lựa chọn đó. Còn ở chiều ngược lại, nếu các bạn không biết mình thực sự muốn gì thì mua xe về tôi tin chắc rằng các bạn sẽ lạc vào những trận chiến không hồi kết ở trên internet chỉ để bao biện cho nhược điểm của mẫu xe của mình. Video đánh giá rất nhanh với chiếc Hyundai i10 2021 kết thúc tại đây. Nếu các bạn có bất cứ câu hỏi nào về mẫu xe này thì đừng ngần ngại đặt ra cho chúng tôi ở phía bên dưới. Nhớ chia sẻ video nếu cảm thấy thú vị và hẹn gặp lại các bạn ở một video khác của Ghiap.